Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا ليلى؟ أنا بخير الحمد لله، وكيف أنت؟ وأنا بخير شكرا جزيلا. كم عمرك؟ عمري لا أريد أن أخبر عمري في لماذا؟ cao lớn này và mũi cao, mắt sâu, lông mi dài, cho nên là hầu hết đàn ông Ả Rập đều được đánh giá là đẹp trai. Ôi rồi em đỏ hết cả mặt rồi. Tốt mồ hôi. Thực ra sau một năm sống ở Việt Nam thì Salim mới phát hiện ra là có người Việt Nam nói được tiếng Ả Rập. Vâng, và thậm chí có vài trăm người nói được tiếng Ả Rập cơ. Và ngày hôm nay Salim có một người chị rất là xinh đẹp, không chỉ nói được tiếng Ả Rập mà còn là giáo viên dạy tiếng Ả Rập tại Đại học Quốc gia Hà Nội. Chính là cô giáo Thảo, à không, cô giáo Vân. Xin mời giới thiệu với khán giả. Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Vân, mình hiện đang là giảng viên tiếng Ả Rập của Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội. Rất vui khi được làm khách mời của Salim ngày hôm nay. Vâng, cảm ơn chị rất là nhiều. Lý do mà khiến chị học được tiếng Ả Rập? Khi mà chị thi vào đại học vào năm 2007 thì khi ấy tiếng Ả Rập cũng như là thế giới Ả Rập thì chưa phổ biến ở Việt Nam, không nhiều người biết đến thế giới Ả Rập cũng như là tiếng Ả Rập. Tuy nhiên thì mẹ chị khi đấy thì khi mà chọn cái ngành học cho 4 năm đại học sắp tới thì mẹ chị đã động viên chị là chọn một cái ngành nào đấy mà nó hiếm, nó quý, nó lạ, để sau này khi mà tốt nghiệp ra trường thì những cái cơ hội nó sẽ ít cạnh tranh với mình hơn. Vì thế mà chị đã quyết định chọn học tiếng Ả Rập. Kiểu y hết như là Salim khi mà chọn học một ngành là tiếng Việt, mà hầu như người Ả Rập làm gì có học tiếng Việt đâu. Cho nên khi mà Salim tốt nghiệp xong thì cơ hội để làm việc ở Việt Nam rất là nhiều. Và chúc mừng chị. Chúng ta mới có cơ hội để có duyên để gặp gỡ nhau, bởi vì chúng ta có một cái điểm chung. Mình đã có những lựa chọn chính xác. Đúng rồi. Thì chị đã có tên bằng tiếng Ả Rập chưa? Khi mà sinh viên năm nhất vào học ngành tiếng Ả Rập ấy, thì sẽ được các chuyên gia người nước ngoài đặt cho những cái tên tiếng Ả Rập, là bởi vì các thầy ấy không thể đánh vần được những cái tên tiếng Việt. Ví dụ như Hương này, Trang, các thứ là các thầy không đánh vần được, không thể nói được. Đúng rồi, đúng. Khi mà Salim mới sang Việt Nam sao mà tập được Hương rồi Ngọc rồi lại đấy, nó khó. Học tiếng Ả Rập có khó không chị? Mà có nên nói là khó không nhỉ? Thì theo chị đã học từ đến giờ là bao nhiêu năm, từ lúc mà mới bắt đầu học? Từ năm 2007 là bắt đầu vào trường cho đến nay là khoảng 14 năm. 14 năm mà chị học tiếng Ả Rập thì chị thấy khó không? Chắc là phải mất vài năm đầu để nhận thấy là tiếng Ả Rập rất khó. Rất khó. Các bạn sinh viên cũng gặp rất là nhiều khó khăn trong việc học tiếng Ả Rập, bởi vì là hệ thống chữ cái thì hoàn toàn xa lạ luôn. Dạ, lạ, không giống tiếng Việt. Rất là lạ luôn đấy. Rồi sau đấy thì cái cách sắp xếp câu, cái cách hình thành câu của người Ả Rập cũng khác hẳn so với tiếng Anh hay là tiếng Việt. Vâng, thì người Việt Nam có câu là phong ba bão táp không bằng ngữ pháp Việt Nam. Thì chị thấy tiếng Ả Rập có như vậy không? Phong ba bão cát không bằng tiếng Ả Rập. Em hay nói là ngôn ngữ tiếng Việt như là một hạt cát trên bãi biển hoặc là trên sa mạc tiếng Ả Rập. Thực ra tiếng Việt là chỉ nói ở trong đất nước Việt Nam thôi, với khoảng 90 triệu dân thôi. Khoảng bây giờ hơn 90 triệu dân thôi. Trong khi tiếng Ả Rập thì lại được nói ở tận 22 quốc gia. Thì... Đây cũng là một lý do nhỉ? Thế nên các bạn có thể tưởng tượng là các quốc gia khác nhau thì sẽ có điền thêm vào cái vốn từ đấy rất là nhiều từ mới. Đấy là khiến cho cái kho tàng, cái vốn từ của trong tiếng Ả Rập rất là nhiều. Rất nhiều gấp mấy lần tiếng Anh luôn. Bởi vì mỗi một đất nước, mỗi một vùng miền đều có những cái phong tục tập quán riêng và có những cái tên gọi riêng. Ví dụ cái cốc nước ở Palestine khác với, tức là cái cách gọi cốc nước có thể khác với cách gọi ở ví dụ Ả Rập Xê Út hay là ở UAE hay là Ai Cập. Ví dụ ở Việt Nam này, ví dụ ở đây gọi là cốc này, ở miền Nam thì gọi là ly, đúng không? Đúng rồi, chén, ly, chén. Thì đúng, nó khác nhau chứ. Cái gì nhỉ? Cái câu hỏi em để đâu? Chị đã sang một nước Ả Rập nào chưa? Rất là may mắn khi mà học tiếng Ả Rập thì chị cũng có cơ hội đi rất là nhiều nước Ả Rập. Thế à? Chị sang những nước nào? Hiện tại thì chị đã đi được Ai Cập. Chị đã có 1 năm du học tại Ai Cập. Sau đó chị học 2 tháng tại Oman. Oman, một đất nước vùng vịnh dưới Ả Rập Xê Út. Oman, hôm nào Salim sẽ giới thiệu cho các bạn về Oman. Sắp tới trận Việt Nam Oman.
Trận Việt Nam Oman. Sẽ có đá bóng với nhau. Đúng rồi. Ôi giời ơi, tuyệt vời. Thế Salim sẽ giới thiệu về Oman. Oman là một đất nước mà Salim vô cùng yêu quý. Đó là một đất nước hiền lành và rất là xinh đẹp. Dân của Oman là dân mà được tất cả người Ả Rập yêu quý. Họ rất là kiểu rất là thân thiện và không bao giờ gọi là có tranh chấp hay là có hiền lành luôn. Hiền lành thật sự. Rất là hiền lành luôn. Nên hôm nay Salim sẽ làm cho các bạn một cái video giới thiệu về đất nước Oman. Thì ngoài Oman ra thì chị đi nước nào không? Chị cũng đã có dịp đi công tác tại Qatar, Kuwait. Vừa rồi thì lần cuối cùng là chị đi Dammam, Saudi Arabia, Ả Rập Xê Út. Thì chị đi Ai Cập này, Oman này, rồi Qatar này, Ả Rập Xê Út thì chị ấn tượng nhất, hoặc có thể ví dụ là những nước đi hoặc là những nước mà chị đã học về các nước Ả Rập thì chị ấn tượng nhất về nước nào? Đầu tiên thì tất nhiên là nhiều kỷ niệm nhất sẽ là Ai Cập, bởi vì là chuyến đi đầu đời. Rồi là tất cả những cái bỡ ngỡ hình dung đầu tiên của mình về thế giới Ả Rập là nó nằm ở Ai Cập. Thì con người rất là hiền lành luôn, rất là hiền lành, phong cảnh thì tuyệt vời luôn. Ai Cập thì các bạn biết rồi đấy, lịch sử rất là vĩ đại. Mình đã có dịp đến kim tự tháp này, cưỡi lạc đà này, và đến cái thư viện rất là nổi tiếng ở Alexandria, cũng như là các đền đài ở Luxor hoặc Aswan. Thì chị đi những nước Ả Rập như vậy thì không sợ khủng bố à? Nhưng người Việt Nam bảo là đến các nước Ả Rập để khủng bố, để chiến tranh rồi thế này thế kia, chị thấy sao? Truyền thông hình như là đang đưa tin một cách chưa chính xác về hình ảnh của thế giới Ả Rập. Bởi vì là bản thân mình là một minh chứng sống, mình đã đi đến rất nhiều các quốc gia Ả Rập. Thực ra rất nhiều thì nói cũng hơi quá. Mình đã đi đến các quốc gia cũng được gọi là khá là nhạy cảm. Trong các nước vùng vịnh, các nước dầu mỏ. Thì mình nhận thấy rằng là an ninh ở đấy tương đối tốt, nếu mà không muốn nói là thậm chí là tốt hơn Việt Nam, bởi vì tình trạng trộm cắp là hầu như không có. Hoàn toàn không có, đúng rồi. Sao em tự nhiên là kiểu bị mất? Trước khi mà chị học tiếng Ả Rập và sau khi chị học tiếng Ả Rập thì tất nhiên đã có hai cảm xúc khác nhau, hoặc là những cái ý tưởng hay là những cái góc nhìn về thế giới Ả Rập nó khác nhau. Thì trước khi chị học tiếng Ả Rập thì chị đã nghĩ về thế giới Ả Rập như thế nào? Trước khi mình học tiếng Ả Rập thì chắc là cũng như các bạn ở đây thôi, mình cũng bị truyền thông dẫn lái rất là nhiều. Mình chỉ nghĩ đến những cái cuộc chiến tranh, rồi những cái khủng bố xảy ra ở những cái vùng đất đấy, rồi là những cái đạo luật là quá là khắt khe đối với phụ nữ, và hình như là không bênh vực phụ nữ mà bênh vực đàn ông. Mình đã từng nghĩ là như thế. Rồi là con người thì có vẻ như là rất là nóng nảy, rồi gọi là gì nhỉ, nóng nảy rồi cục cằn ấy. Nhưng sau khi mà mình học tiếng Ả Rập rồi tiếp xúc với rất là nhiều người Ả Rập từ các quốc gia khác nhau ấy, thì mình đã thay đổi hoàn toàn suy nghĩ của mình. Mình không nghĩ là văn hóa Hồi giáo là khắt khe với phụ nữ. Tất nhiên là họ có những cái nét đặc trưng riêng của văn hóa họ, và rất khó là để bình luận được rằng những cái nét đặc trưng đấy là khắt khe hay không khắt khe với phụ nữ. Nhưng mà mình có thể nhìn nhận từ những cái góc độ khác nhau, mình có thể nhìn nhận từ góc độ của người Hồi giáo về những cái quy định đấy. Thực ra thì em cũng đang định để chia sẻ cái vấn đề này sau khi em xem cái video cuối cùng của chị về những gì mà người Việt Nam nghĩ về thế giới Ả Rập. Thì chị đã nói một thứ rất là hay, đó là mình không thể lấy được cái chính sách của Việt Nam để so sánh ở một quốc gia khác. Ví dụ mỗi một đất nước sẽ đánh giá theo cái văn hóa của họ, theo cái quan điểm của họ. Mình không thể lấy một cái tiêu chuẩn nó chung cho tất cả các nước thế giới. Đúng rồi. Đấy, cho nên Việt Nam thì sống kiểu này, thì có người Ả Rập thì sống kiểu đó. Ví dụ có khi nhiều người Việt Nam nghĩ thế này mà gọi là tự do, thế này mà gọi là thoải mái, thế này mà gọi là có quyền. Nhưng mà theo người Ả Rập thì lại có những cái suy nghĩ và tiêu chuẩn là khác nhau. Bây giờ Salim mà muốn liệt kê thì nó cũng nhiều, nhưng mà dần dần thì Salim cũng sẽ chia sẻ tiếp và sẽ chia sẻ thêm. Có một điều mà Salim muốn nhắc đến là cô giáo Vân là hiện tại đang sở hữu một kênh YouTube. Salim sẽ để lại cho các bạn đấy, tên có thể hiện lên trên màn hình ấy. Đấy, và kênh đó đang giới thiệu về Việt Nam đối với người Ả Rập. Và đây là lý do mà Salim rất là muốn ủng hộ chị ấy, và rất là mong các bạn cũng đăng ký theo dõi, ủng hộ chị ấy. Thì tất cả những cái video mà chị ấy làm bằng tiếng Ả Rập đều cũng có phụ đề bằng tiếng Việt, đúng không? Đấy, thì mọi người cũng có thể hiểu được ấy. Salim là người Ả Rập, nói được tiếng Việt và đang giới thiệu về thế giới Ả Rập cho người Việt Nam hiểu và biết. Và chị Vân là một cô giáo người Việt Nam nói được tiếng Ả Rập và đang giới thiệu về Việt Nam cho người Ả Rập hiểu biết. Cho nên chúng tôi sẽ gọi là có một cái nhiệm vụ rất là lớn, đó là làm một cái cầu nối văn hóa giữa hai thế giới
Ả Rập và Việt Nam. Cho nên rất là mong các bạn có thể ủng hộ Salim và ủng hộ Lily đăng ký theo dõi kênh rất của... mong các bạn sẽ theo dõi kênh của mình, bởi vì mình đang giới thiệu về văn hóa Việt Nam bằng tiếng Ả Rập cho người Ả Rập. Vâng, và đó là một cái thứ thật sự là tôi nghĩ là rất cần thiết, bởi vì qua việc giới thiệu về văn hóa, qua việc giới thiệu về con người thì sẽ mở rộng rất nhiều cửa mới về có thể là giao lưu thương mại này, giao lưu về giáo dục này, hoặc là có thể các bạn có thể sẽ hiểu được khi mà đến các nước đó thì ví dụ du lịch chẳng hạn này, hay là đi du học chẳng hạn này, thì sẽ hiểu rất là nhiều và cuộc sống của mình sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều, đúng không chị? Đúng rồi. Chúng ta đang chính xác là chúng ta đang đem đến cơ hội nhiều hơn cho hai nền văn hóa. Vâng. Để cho thứ nhất là mình hiểu nhau hơn, thứ hai là mình cũng đem lại những cái cơ hội học tập, cơ hội việc làm cho các bạn Việt Nam đến sang các nước Ả Rập, cũng như là các bạn Ả Rập đến với đất nước Việt Nam. Hiện tại đang có bao nhiêu sinh viên Việt Nam học tiếng Ả Rập? Hiện tại thì mỗi năm bên khoa của chị sẽ tuyển sinh là từ 30 cho đến 40 sinh viên. Năm vừa rồi thì bên chị vừa tuyển sinh 40 sinh viên, cho nên bây giờ sĩ số trong khoa thì cũng ít thôi, nhưng mà cũng khoảng hơn 100 sinh viên. Theo gọi là chất lượng không phải là số lượng. Bởi vì những người học tiếng Ả Rập không phải là dễ đâu. Nhưng mà đó là một cái lựa chọn cực kỳ tốt, Salim cực kỳ ủng hộ. Bởi vì các bạn học được tiếng Ả Rập thì các bạn sẽ có rất nhiều cái cơ hội mới. Bởi vì hiện tại số người học tiếng Ả Rập rất ít, cho nên khả năng của các bạn, là cơ hội của các bạn khi mà tốt nghiệp khoa tiếng Ả Rập thì các bạn sẽ có rất nhiều cơ hội tốt hơn những người khác. Ví dụ đi học tiếng Trung, bây giờ bao nhiêu người lại biết nói được tiếng Trung, đúng không? Nào là người Việt Nam, nào là người Trung Quốc, nào là người Lai cơ. Thì những người Lai mà bố là người Việt Nam, mẹ là người Trung Quốc hoặc là ngược lại ấy, thì khả năng hoặc là nói tiếng Trung hay là tiếng Việt của họ sẽ rất là cao, và họ sẽ nắm được cái cơ hội đó hơn các bạn mà đi học tại trường 4 năm hay là 5 năm xong lại chưa chắc là đã nói được. Đấy, cho nên mình nên chọn một cái ngôn ngữ thật sự hiếm. Đấy, và tiềm năng của nó là lớn như là thế giới Ả Rập. Thì tại sao lại không nhỉ? Đúng rồi. Đúng không? Chị vẫn thường là động viên các bạn, đó là cái gì thử thách ấy, thì nó luôn đi cùng với cơ hội. Khi mà các em vượt qua được những cái thử thách về cái học một cái ngôn ngữ khó thì bọn em sẽ có những cơ hội rất tốt. Bởi vì là trong cái ngành lĩnh vực tiếng Ả Rập ở Việt Nam thì có rất ít người, và cơ hội cũng rất ít sự cạnh tranh. Ví dụ như là các sinh viên ở trong bộ môn thì sau khi tốt nghiệp thì thường có cơ hội thi vào những cái bộ ngoại giao, bộ quốc phòng, bộ an ninh. Thì những cái cơ hội đấy với các thứ tiếng khác thì tỷ lệ chọi rất là cao, nhưng với tiếng Ả Rập thì tỷ lệ chọi tương đối thấp. Trong những cái video tiếp theo, Salim cũng đang có một cái kế hoạch cùng chị Vân để lập một cái lớp học để dạy tiếng Ả Rập. Dạy tiếng Ả Rập cho những bạn Việt Nam và quan tâm về tiếng Ả Rập. Và một kế hoạch nữa đó là dạy tiếng Việt. Tiếng Việt cho người Ả Rập và dạy tiếng Ả Rập cho người Việt. Chị ơi, chị thấy đàn ông Ả Rập như thế nào? Em hay bị gọi là gia trưởng. Đấy, thì em không biết em tức là những người mà gọi em gia trưởng ấy không phải là vợ em đâu. Bởi vì theo em tìm hiểu về từ gia trưởng ấy thì đấy là một cái cách gọi của một người vợ cho chồng. Nhưng mà dù sao em không có vợ nhá, nhưng mà những người lạ ai ở ngoài vẫn bị họ gọi em là gia trưởng. Thì theo chị nghĩ đàn ông Ả Rập có phải là gia trưởng không? Hay là nói chung về đàn ông Ả Rập chị nghĩ sao? Rất là nhiều các bạn khi mà mới tiếp xúc với đàn ông Ả Rập thì đều có cái suy nghĩ là đàn ông Ả Rập rất gia trưởng. Bởi vì tại sao? Bởi vì là họ rất là mạnh mẽ. Thứ nhất là họ mạnh mẽ trong việc đưa ra quyết định. Bởi vì người đàn ông Ả Rập trong văn hóa Ả Rập là người gánh vác gia đình, là người kiếm tiền chi trả cho các chi phí trong gia đình, cho vợ và cho con, đúng không? Cho nên là người đàn ông có tiếng nói rất là lớn trong gia đình. Điều đấy khiến cho người đàn ông Ả Rập mang rất nhiều là trọng trách ở trên mình. Khi mà đưa ra bất cứ quyết định nào thì họ đều đưa ra quyết định một cách rất là cẩn thận và chín chắn. Cho nên chị nghĩ rằng là không phải đàn ông Ả Rập mà gia trưởng, mà đàn ông Ả Rập quá nam tính. Wow. Nghe kiểu và một điều nữa đang khen ấy, kiểu sung sướng đầu hết cả mũi rồi. Và điều nữa là đàn ông Ả Rập hầu hết thì đều rất là đẹp trai theo cái tiêu chuẩn của người Việt Nam ấy, là có râu quai nón này, cao lớn này, và mũi cao, mắt sâu, lông mi dài, cho nên là hầu hết đàn ông Ả Rập đều được đánh giá là đẹp trai. Ôi rồi em đỏ hết cả mặt rồi. Tốt mồ hôi. Đang được khen ạ. Chị vẫn hay nói đùa với sinh viên của chị là tiếng Ả Rập, mọi người hay hỏi là thấy tiếng Ả Rập thế nào, thì chị hay nói đùa lại là tiếng Ả Rập rất đẹp trai. Wow, tiếng Ả Rập rất đẹp trai. Đẹp trai. Mọi người có thấy tiếng Ả Rập đẹp trai không ạ? Và theo Salim nghĩ tiếng Việt cũng rất là xinh gái.
Vâng. Cảm ơn. Và đây cũng là một động lực rất lớn để Salim học tiếng Việt chứ. Và đây là một cái video có thể là video nhỏ thôi, video ngắn, vừa là giới thiệu chị Vân là một người ở Việt Nam nói được tiếng Ả Rập mà nói cũng rất là giỏi, và Salim sẽ xuất hiện trong những cái video của chị ấy trên kênh của chị ấy, nên mong các bạn có thể cũng sang kênh của chị ấy để đăng ký và ủng hộ kênh của chị ấy. Và video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại các bạn.